Không ai ngờ, chỉ một câu nói ngắn ngủi lại có thể khiến cả thế giới chấn động đến mức gần như đóng băng trong vài giây. Tôi chưa từng thấy quốc gia nào liều như Việt Nam. Câu nói ấy vang lên giữa một cuộc họp căng thẳng tột độ, nơi từng lời phát biểu đều có thể ảnh hưởng đến vận mệnh của hàng triệu con người. Không khí trong căn phòng lúc đó nặng nề đến mức có thể cảm nhận rõ từng nhịp thở. Những ánh mắt sắc lạnh, những cái nhíu mày khó hiểu, những bàn tay siết chặt, tất cả đều hướng về người vừa nói ra câu đó. Và người đó không ai khác chính là Donald Trump. Một con người mà cả thế giới đã quá quen với những phát ngôn gây tranh cãi, những lời tuyên bố khiến truyền thông bùng nổ. Nhưng lần này, mọi thứ hoàn toàn khác. Không phải chỉ là tranh cãi, không phải chỉ là một phát ngôn gây sốc thông thường. Đây là một câu nói khiến cả hệ thống truyền thông toàn cầu như phát điên. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, các hãng tin lớn bắt đầu giật tít. Màn hình điện thoại của hàng triệu người trên khắp thế giới liên tục sáng lên với những thông báo dồn dập. Trump gọi Việt Nam là quốc gia liều nhất thế giới. Phát biểu gây sốc của Trump khiến dư luận quốc tế chia rẽ. Việt Nam liều lĩnh hay bản lĩnh? Mạng xã hội bùng nổ. Người ta tranh cãi, người ta phản đối, người ta tò mò. Và trên hết, người ta bắt đầu đặt câu hỏi tại sao lại là Việt Nam? Một quốc gia từng trải qua chiến tranh, từng chịu vô vàn mất mát, nhưng cũng đã vươn lên mạnh mẽ trong những năm gần đây. Một đất nước không phải là cường quốc quân sự, cũng không phải là trung tâm quyền lực toàn cầu. Vậy điều gì khiến một người như Trump, người từng gặp gỡ những lãnh đạo quyền lực nhất thế giới, lại phải thốt ra một câu nói như vậy? Liều, từ đó nghe có vẻ đơn giản, nhưng khi được nói ra trong bối cảnh này, nó không còn là một từ bình thường nữa. Nó mang theo sự đánh giá, nó mang theo sự so sánh, và có thể nó mang theo cả một câu chuyện mà chưa ai thực sự hiểu rõ. Trong khi đó, ngay tại nước Mỹ, phản ứng lập tức bùng nổ. Một số chính trị gia chỉ trích gay gắt. Họ cho rằng đây là một phát ngôn thiếu cân nhắc, có thể gây ảnh hưởng đến quan hệ quốc tế. Một số khác lại tỏ ra thận trọng hơn. Họ không phản bác ngay, mà bắt đầu đặt câu hỏi giống như phần còn lại của thế giới, có điều gì mà chúng ta chưa biết về Việt Nam? Truyền thông Mỹ chia thành hai luồng rõ rệt. Một bên cho rằng đó chỉ là một cách nói cường điệu quen thuộc. Bên còn lại bắt đầu đào sâu, tìm kiếm, phân tích từng chi tiết liên quan đến Việt Nam, từ lịch sử, con người, cho đến những câu chuyện đời thường mà trước đây họ chưa từng chú ý. Ở châu Âu, phản ứng cũng không kém phần gay gắt. Một số tờ báo lớn đăng tải những bài phân tích dài, cố gắng lý giải phát ngôn này dưới góc nhìn địa chính trị. Nhưng càng phân tích, họ càng nhận ra một điều kỳ lạ, không có một câu trả lời rõ ràng. Liều theo nghĩa nào? Là liều trong chiến lược, liều trong hành động, hay liều trong cách sống? Và tại sao một quốc gia nhỏ bé lại có thể tạo ra ấn tượng mạnh đến mức đó? Trong khi đó, tại châu Á, đặc biệt là các nước láng giềng, sự chú ý càng trở nên rõ rệt hơn. Một số quốc gia tỏ ra dè chừng, một số khác thì tò mò. Có người cho rằng Trump đang cố tình nâng tầm Việt Nam vì một lý do nào đó. Nhưng cũng có những ý kiến thẳng thắn hơn, có thể ông ta đã nhìn thấy điều gì đó mà chúng ta chưa nhìn thấy. Và rồi, giữa cơn bão truyền thông ấy, một câu hỏi bắt đầu lan rộng như một đốm lửa cháy âm ỉ trong tâm trí hàng triệu người. Điều gì đã xảy ra? Điều gì đã khiến một người như Trump, người từng chứng kiến vô số quốc gia, vô số nền văn hóa, lại phải thừa nhận rằng Việt Nam là liều nhất? Câu trả lời không nằm trong phòng họp hôm đó. Câu trả lời nằm ở một nơi khác, một nơi mà ít ai ngờ tới. Một hành trình mà chính Trump đã trải qua, nhưng chưa từng được kể lại đầy đủ. Bởi vì trước khi câu nói đó được thốt ra, đã có một chuỗi sự kiện, những trải nghiệm, những khoảnh khắc mà chính ông cũng không thể ngờ rằng chúng sẽ thay đổi cách nhìn của mình. Và điều đáng nói là, những gì ông chứng kiến không phải là những thứ hoành tráng, không phải là những cuộc họp cấp cao, không phải là những chiến lược chính trị phức tạp, mà là con người. Những con người bình thường, những hành động mà thoạt nhìn có thể bị coi là liều lĩnh. Nhưng càng nhìn sâu,
lại càng khiến người ta phải suy nghĩ, liệu đó có thực sự là liều lĩnh, hay là một thứ gì đó sâu sắc hơn. Câu chuyện bắt đầu từ một chuyến đi mà ban đầu chỉ mang tính chất ngoại giao, không có gì đặc biệt. Không ai nghĩ rằng nó sẽ để lại dấu ấn sâu sắc đến mức thay đổi cách nhìn của một trong những người quyền lực nhất thế giới. Nhưng đôi khi, chính những chuyến đi tưởng chừng bình thường lại là nơi khởi đầu của những thay đổi lớn nhất. Và trong chuyến đi đó, Trump đã nhìn thấy những điều mà ông chưa từng thấy ở bất kỳ nơi nào khác. Một đất nước mà giao thông hỗn loạn nhưng không hỗn loạn. Một xã hội mà con người có thể sẵn sàng lao vào nguy hiểm để giúp đỡ người khác. Một nơi mà ranh giới giữa liều lĩnh và dũng cảm trở nên mờ nhạt đến mức khó phân biệt. Ban đầu, ông không hiểu. Ông nghi ngờ. Ông thậm chí còn cho rằng đó là sự thiếu an toàn, là một dạng liều mạng không cần thiết. Nhưng rồi, từng sự việc nhỏ, từng câu chuyện tưởng chừng không liên quan, bắt đầu ghép lại thành một bức tranh lớn hơn. Một bức tranh khiến ông phải im lặng. Một bức tranh khiến ông phải suy nghĩ lại. Và cuối cùng, một bức tranh khiến ông phải thốt ra câu nói đã làm cả thế giới chấn động. Nhưng lúc đó, không ai biết điều đó. Công chúng chỉ thấy một câu nói. Truyền thông chỉ thấy một tiêu đề. Các chính trị gia chỉ thấy một vấn đề cần phân tích. Không ai biết rằng đằng sau câu nói ấy là cả một hành trình. Một hành trình mà nếu bạn biết được toàn bộ câu chuyện, có thể bạn cũng sẽ phải tự hỏi chính mình, nếu là bạn có dám liều như họ không? Hay nói đúng hơn, bạn có đủ can đảm để sống như họ không? Và đó mới chính là điều khiến câu chuyện này trở nên nguy hiểm. Bởi vì nó không chỉ là câu chuyện về một quốc gia, nó là câu chuyện về cách con người đối mặt với cuộc sống, về cách họ lựa chọn giữa an toàn và hành động, giữa sợ hãi và dấn thân, giữa việc đứng nhìn hay bước vào. Và có lẽ, chính điều đó mới là thứ khiến Trump thực sự bị sốc, không phải vì Việt Nam liều, mà vì ông nhận ra có những thứ mà thế giới hiện đại đã đánh mất, nhưng ở Việt Nam, nó vẫn còn tồn tại một cách rất thật, rất thô và đôi khi rất nguy hiểm. Câu hỏi đặt ra là liệu thế giới có sẵn sàng hiểu điều đó không? Hay họ sẽ tiếp tục tranh cãi mà không bao giờ biết được sự thật phía sau? Bởi vì những gì bạn sắp nghe không giống với bất kỳ điều gì bạn từng nghĩ về Việt Nam. Và có thể nó cũng sẽ thay đổi cách bạn nhìn nhận mọi thứ, giống như cách mà nó đã thay đổi Trump hoàn toàn. Nếu chỉ nhìn vào một câu nói Việt Nam là quốc gia liều nhất, nhiều người sẽ hiểu theo nghĩa đơn giản, liều lĩnh, mạo hiểm, thậm chí là bất chấp. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, nếu lật ngược từng lớp lịch sử, từng dấu mốc tồn tại của dân tộc này, bạn sẽ nhận ra cái gọi là liều đó chưa bao giờ là sự bốc đồng. Nó là kết quả của hàng nghìn năm bị dồn vào thế, không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đứng lên. Và chính trong những hoàn cảnh tưởng chừng không thể sống sót ấy, người Việt đã hình thành nên một thứ bản lĩnh rất đặc biệt, một thứ bản lĩnh khiến người ngoài nhìn vào tưởng là liều, nhưng thực chất lại là sự tỉnh táo đến lạnh lùng trong những khoảnh khắc sinh tử. Lịch sử Việt Nam không phải là một chuỗi những năm tháng yên bình để phát triển, mà là một hành trình liên tục đối mặt với những thế lực mạnh hơn mình gấp nhiều lần. Từ phương Bắc tràn xuống, từ phương Tây kéo đến, từ những cuộc chiến tưởng chừng không cân sức. Nhưng điều kỳ lạ là, qua từng thời kỳ, người Việt vẫn tồn tại. Không chỉ tồn tại, mà còn đứng vững. Và mỗi lần như vậy, cái liều trong mắt người ngoài lại càng trở nên rõ rệt hơn. Hãy quay ngược thời gian về hàng trăm năm trước, khi đế chế Mông Cổ, một trong những đội quân hùng mạnh nhất lịch sử nhân loại, gần như quét sạch mọi thứ trên đường đi của họ. Những quốc gia lớn, những nền văn minh lâu đời, đều lần lượt gục ngã. Khi đó, không ai nghĩ rằng một vùng đất nhỏ bé như Đại Việt lại có thể trở thành điểm dừng chân của họ. Nhưng điều không ai ngờ tới đã xảy ra. Dưới sự chỉ huy của Trần Hưng Đạo, người Việt không chọn cách đầu hàng để bảo toàn lực lượng. Họ cũng không lao vào đối đầu trực diện một cách mù quáng. Thay vào đó, họ chọn một con đường mà với nhiều người, nghe qua đã thấy, liều. Họ rút lui, họ bỏ trống kinh thành, họ để cho kẻ thù tiến sâu vào lãnh thổ,
kéo dài chuỗi cung ứng của đối phương đến mức kiệt quệ. Và rồi, khi thời cơ đến, họ phản công. Những trận đánh như Bạch Đằng không chỉ là chiến thắng quân sự, mà còn là minh chứng cho một tư duy chiến lược táo bạo đến mức khiến đối thủ không thể lường trước. Cắm cọc dưới lòng sông, dụ quân địch vào bẫy, tất cả đều là những quyết định mà nếu sai một bước, hậu quả sẽ không thể cứu vãn. Nhưng họ vẫn làm, và họ thắng. Với người ngoài, đó là liều. Nhưng với họ, đó là lựa chọn duy nhất để tồn tại. Nhiều thế kỷ sau, lịch sử lại lặp lại một cách kỳ lạ. Khi quân Thanh kéo sang với lực lượng áp đảo, khi triều đình rơi vào tình trạng rối ren, một lần nữa, người Việt lại đứng trước một lựa chọn khuất phục hay chiến đấu. Và một lần nữa, họ chọn chiến đấu, nhưng không phải theo cách thông thường. Quang Trung, một cái tên mà đến nay vẫn khiến nhiều nhà quân sự phải kinh ngạc, đã thực hiện một chiến dịch mà nếu nhìn bằng con mắt logic thông thường, gần như là không thể. Hành quân thần tốc từ Phú Xuân ra Thăng Long chỉ trong thời gian cực ngắn, tấn công vào đúng dịp Tết khi đối phương chủ quan. Đó không chỉ là tốc độ, mà còn là một canh bạc. Một canh bạc mà nếu thất bại, cả dân tộc có thể rơi vào vòng xoáy lệ thuộc thêm hàng chục năm. Nhưng ông vẫn làm. Và kết quả là một chiến thắng mà đến nay vẫn được nhắc đến như một trong những chiến dịch táo bạo nhất trong lịch sử quân sự. Với nhiều người, đó là liều đến mức khó tin. Nhưng với người Việt, đó là sự quyết đoán trong thời điểm không được phép do dự. Rồi thời gian trôi đi. Thế giới bước vào kỷ nguyên hiện đại. Nhưng Việt Nam vẫn không thoát khỏi những cuộc xung đột. Khi thực dân Pháp đặt chân đến, rồi sau đó là một siêu cường như Mỹ tham chiến trong chiến tranh Việt Nam, cán cân lực lượng lại một lần nữa nghiêng hẳn về phía đối phương. Công nghệ, vũ khí, tài nguyên, tất cả đều vượt trội. Và nếu nhìn từ bên ngoài, việc một quốc gia như Việt Nam đứng lên chống lại những thế lực đó gần như là điều không tưởng. Nhưng điều không tưởng đó lại xảy ra. Người Việt không có lợi thế về vũ khí hiện đại, nhưng họ có thứ mà không thể đo đếm bằng con số, ý chí. Họ chiến đấu trong rừng, trong lòng đất, trong những điều kiện khắc nghiệt mà nhiều người không thể tưởng tượng nổi. Họ chấp nhận hy sinh, chấp nhận mất mát, chấp nhận những năm tháng dài đằng đẵng không biết ngày mai sẽ ra sao. Với người ngoài, đó là sự liều mạng. Nhưng với họ, đó là cách duy nhất để giữ lấy thứ mà họ coi là quan trọng nhất, độc lập. Điều đáng nói là tinh thần đó không chỉ tồn tại trong chiến tranh, nó ăn sâu vào cách người Việt sống, cách họ đối mặt với khó khăn, cách họ đứng dậy sau mỗi lần vấp ngã. Một người nông dân có thể mất trắng sau một trận lũ, nhưng họ vẫn bắt đầu lại. Một người công nhân có thể thất nghiệp, nhưng họ không chờ đợi, họ tìm cách xoay sở. Một doanh nhân có thể phá sản, nhưng họ không bỏ cuộc, họ thử lại từ đầu. Với nhiều người, đó là liều. Nhưng với người Việt, đó là bình thường. Chính vì vậy, khi Trump nói Việt Nam là quốc gia liều nhất, có thể ông không chỉ nói về những quyết định ở tầm quốc gia. Có thể ông đang nói về một điều gì đó sâu hơn, một thứ mà ông đã nhìn thấy trong từng con người, từng hành động nhỏ nhất. Một thứ mà nếu không hiểu lịch sử, bạn sẽ không thể hiểu được. Bởi vì lịch sử không chỉ là những con số, những trận đánh, những mốc thời gian. Lịch sử là cách một dân tộc phản ứng khi bị đẩy vào góc tường, là cách họ lựa chọn giữa đầu hàng và đứng lên. Và qua hàng trăm, hàng nghìn năm, người Việt đã chọn đứng lên, hết lần này đến lần khác. Có thể với người ngoài, đó là sự liều lĩnh. Nhưng nếu bạn đặt mình vào hoàn cảnh đó, nếu bạn hiểu rằng mỗi quyết định đều là ranh giới giữa tồn tại và biến mất, bạn sẽ nhận ra một điều, đó không phải là liều. Đó là bản năng sinh tồn được đẩy đến giới hạn cao nhất. Đó là sự kết hợp giữa lý trí và cảm xúc, giữa nỗi sợ và lòng can đảm. Đó là thứ mà không phải quốc gia nào cũng có. Và có lẽ, chính điều đó đã khiến Trump phải suy nghĩ, bởi vì ông đã từng thấy nhiều quốc gia mạnh mẽ. Nhưng một quốc gia vừa chịu đựng được áp lực, vừa dám hành động trong những tình huống không ai dám, thì không nhiều. Và Việt Nam là một trong số đó. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở lịch sử.
Bởi vì những gì Trump thực sự sốc không phải là những gì đã xảy ra trong quá khứ, mà là những gì ông chứng kiến trong hiện tại, những điều mà lịch sử đã âm thầm tạo nên và vẫn đang tiếp tục tồn tại ngay giữa đời sống bình thường. Một thứ liều không còn nằm trên chiến trường, mà nằm trong từng con người, từng lựa chọn, từng khoảnh khắc. Và đó mới chính là điều khiến mọi thứ trở nên đáng sợ hơn. Bởi vì khi một dân tộc mang theo tinh thần đó vào cuộc sống hiện đại, không ai biết họ sẽ còn đi xa đến đâu. Và cũng không ai biết liệu thế giới đã thực sự sẵn sàng để hiểu họ hay chưa. Chuyến bay hạ cánh xuống sân bay trong một buổi sáng mà bầu trời không quá trong, cũng không quá u ám giống hệt cảm giác của Donald Trump lúc đó, nửa tò mò, nửa hoài nghi. Đây không phải là lần đầu ông đặt chân đến một quốc gia châu Á, nhưng có gì đó rất khác. Không phải sự xa hoa, không phải những nghi lễ ngoại giao được sắp đặt hoàn hảo, mà là một cảm giác khó gọi tên, như thể ông sắp bước vào một nơi mà mọi quy tắc quen thuộc có thể bị phá vỡ. Ngay từ khoảnh khắc bước ra khỏi máy bay, ông đã cảm nhận được nhịp sống của Việt Nam theo một cách rất trực diện. Không ồn ào theo kiểu hỗn loạn vô nghĩa, mà là một dạng ồn ào có trật tự. Tiếng xe cộ, tiếng nói chuyện, tiếng còi, tất cả hòa vào nhau thành một dòng chảy liên tục. Và điều khiến ông chú ý ngay lập tức là giao thông. Từ cửa kính xe, Trump nhìn ra đường phố và gần như không tin vào mắt mình. Xe máy, hàng trăm, hàng nghìn chiếc xe máy di chuyển như một đàn cá đang bơi trong dòng nước xiết. Không có khoảng cách rõ ràng, không có làn đường nghiêm ngặt như ở Mỹ. Mọi thứ dường như chỉ cách nhau vài cm. Một cú đánh lái sai, một khoảnh khắc mất tập trung, và tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Ông hơi nghiêng người về phía trước, mắt không rời khỏi khung cảnh bên ngoài. Họ đang làm cái quái gì vậy? Ông lẩm bẩm, giọng nửa đùa nửa thật. Trong đầu ông, đây không phải là giao thông, mà là một trò chơi mạo hiểm. Nhưng điều kỳ lạ là không có va chạm, không có sự hoảng loạn, không có tiếng la hét. Mọi thứ vẫn trôi chảy. Một người phụ nữ chở theo hai đứa trẻ phía sau, len lỏi qua dòng xe một cách tự nhiên, như thể đó là điều bình thường nhất trên đời. Một người đàn ông vừa lái xe vừa nghe điện thoại, vẫn tránh được mọi chướng ngại vật như có một bản năng đặc biệt. Một thanh niên phanh gấp ngay trước đầu xe, rồi lại tăng ga như chưa có gì xảy ra. Trump im lặng. Ông đã từng thấy những thành phố đông đúc. Ông đã từng chứng kiến những hệ thống giao thông phức tạp. Nhưng thứ ông đang nhìn thấy không giống bất cứ điều gì trước đây. Nó không tuân theo những quy tắc mà ông biết. Và điều đó khiến ông khó chịu. Đây là liều lĩnh, ông nghĩ. Nhưng sâu trong suy nghĩ đó, lại có một câu hỏi khác đang dần hình thành. Hay là mình đang thiếu một điều gì đó để hiểu họ? Chiếc xe tiếp tục lăn bánh qua những con phố đông đúc. Những tòa nhà cao tầng xen lẫn với những ngôi nhà nhỏ. Những cửa hàng san sát nhau. Những quán ăn vỉa hè bốc khói nghi ngút. Trump chú ý đến từng chi tiết nhỏ. Một người bán hàng đang cười nói với khách, dù rõ ràng công việc không hề dễ dàng. Một nhóm thanh niên ngồi trên vỉa hè, ăn uống và trò chuyện như thể không có gì phải lo lắng. Một cụ già chậm rãi băng qua đường giữa dòng xe đông đúc. Và kỳ lạ thay, tất cả các phương tiện đều tự động né sang hai bên. Không ai bấm còi, không ai tỏ ra khó chịu. Không thể nào. Ông lắc đầu nhẹ. Trong thế giới mà ông quen thuộc, mọi thứ đều cần luật lệ rõ ràng, hệ thống chặt chẽ, kiểm soát nghiêm ngặt. Nhưng ở đây, dường như có một thứ luật vô hình nào đó đang vận hành. Một thứ mà không ai nói ra, nhưng ai cũng hiểu. Và điều đó khiến ông bắt đầu tò mò. Không còn chỉ là sự hoài nghi ban đầu. Trump bắt đầu quan sát kỹ hơn. Ông không còn nhìn bằng con mắt của một chính trị gia đang đánh giá một quốc gia, mà là một người đang cố gắng giải mã một điều gì đó. Khi xe dừng lại ở một ngã tư lớn, ông nhìn thấy một cảnh tượng khiến ông phải nhíu mày. Đèn giao thông chuyển đỏ, nhưng không phải tất cả đều dừng lại. Một vài chiếc xe vẫn tiếp tục di chuyển. Một số khác bắt đầu len lỏi qua khoảng trống. Trong một khoảnh khắc, mọi thứ có vẻ như sắp trở nên hỗn loạn. Nhưng rồi, không có va chạm, không có tai nạn,
Mọi người dường như đọc được ý định của nhau. Họ điều chỉnh tốc độ, hướng đi, khoảng cách, một cách gần như bản năng. Trump dựa lưng vào ghế, khoanh tay lại. Ánh mắt ông không còn là sự đánh giá đơn thuần nữa. Nó có chút gì đó. Suy nghĩ, đây không phải là hỗn loạn. Ông tự nhủ, đây là một dạng trật tự khác. Và đó là khoảnh khắc đầu tiên. Ông bắt đầu nghi ngờ chính nhận định của mình. Chiếc xe tiếp tục di chuyển, rời khỏi khu vực trung tâm và đi qua những con phố nhỏ hơn. Ở đây, nhịp sống chậm lại một chút, nhưng vẫn giữ nguyên cái chất rất riêng. Trump nhìn thấy một người đàn ông đang sửa xe bên lề đường, tay dính đầy dầu mỡ nhưng vẫn cười khi nói chuyện với khách. Một người phụ nữ đang gánh hàng rong, bước đi nhanh nhẹn giữa dòng người. Một đứa trẻ chạy theo quả bóng, suýt lao ra đường, nhưng ngay lập tức được một người lạ kéo lại. Trump chú ý đến chi tiết đó. Một người lạ, không do dự, không suy nghĩ, chỉ hành động. Ông nhíu mày. Trong đầu ông, một ý nghĩ thoáng qua, ở Mỹ, liệu có bao nhiêu người sẽ làm như vậy? Câu hỏi đó không có câu trả lời ngay lập tức. Nhưng nó ở lại, bám theo ông. Chiếc xe cuối cùng cũng đến điểm dừng. Một tòa nhà hiện đại, nơi ông sẽ tham gia các cuộc họp chính thức. Mọi thứ bên trong hoàn toàn khác với bên ngoài. Không gian yên tĩnh, điều hòa mát lạnh, những bộ vest chỉnh tề, những cái bắt tay đúng chuẩn nghi thức. Đây là thế giới mà Trump quen thuộc. Nhưng điều kỳ lạ là ông không thể ngừng nghĩ về những gì vừa thấy. Trong suốt cuộc họp, khi những con số, những chiến lược, những vấn đề chính trị được đưa ra thảo luận, một phần tâm trí ông vẫn đang ở ngoài kia trên những con phố đông đúc, giữa những con người bình thường mà ông vừa nhìn thấy. Liều lĩnh, ông lặp lại trong đầu. Nhưng lần này, từ đó không còn mang ý nghĩa tiêu cực như trước nữa. Nó bắt đầu có thêm một lớp nghĩa khác. Một lớp nghĩa mà ông chưa thể gọi tên. Sau cuộc họp, khi rời khỏi tòa nhà, ông yêu cầu tài xế đi một vòng thay vì quay thẳng về nơi nghỉ. Đó không phải là một quyết định đã được lên kế hoạch. Nó đến một cách rất tự nhiên, như một phản xạ. Ông muốn nhìn thêm, muốn hiểu thêm, và có lẽ muốn kiểm chứng lại cảm giác của mình. Chiếc xe lại hòa vào dòng giao thông. Nhưng lần này, Trump không còn nhìn với ánh mắt hoài nghi nữa. Ông quan sát kỹ hơn, chậm hơn, sâu hơn. Và rồi, ông bắt đầu nhận ra những điều mà trước đó ông đã bỏ qua. Không phải ai cũng liều. Họ tính toán, họ quan sát, họ phản ứng cực nhanh. Mỗi hành động, dù nhỏ nhất, đều có lý do. Một người băng qua đường không phải vì họ không sợ, mà vì họ biết khi nào là thời điểm an toàn nhất để đi. Một người lái xe len lỏi không phải vì họ bất chấp, mà vì họ hiểu dòng chảy của giao thông. Một người giúp đỡ người khác không phải vì họ không nghĩ đến hậu quả, mà vì họ đã quen với việc đặt người khác lên trước. Trump thở ra nhẹ. Một điều gì đó trong suy nghĩ của ông đang thay đổi, nhưng ông vẫn chưa nhận ra điều đó hoàn toàn. Chưa phải lúc, bởi vì những gì ông sắp chứng kiến mới thực sự là thứ khiến ông phải suy nghĩ lại toàn bộ. Những câu chuyện, những con người, những tình huống mà ranh giới giữa liều lĩnh và dũng cảm trở nên mỏng manh đến mức không thể phân biệt. Và chính những điều đó sẽ dẫn ông đến câu nói đã làm cả thế giới chấn động. Nhưng vào lúc này, khi ngồi trong chiếc xe giữa dòng người tấp nập, Trump chỉ biết một điều: Việt Nam không giống bất kỳ nơi nào ông từng đến. Và có lẽ ông đã đánh giá họ quá sớm. Những gì Donald Trump nhìn thấy trong ngày đầu tiên chỉ mới là bề nổi một lớp vỏ khiến ông tò mò, nhưng chưa đủ để thay đổi hoàn toàn suy nghĩ. Ông vẫn giữ trong đầu một kết luận tạm thời: người Việt có xu hướng hành động liều lĩnh. Nhưng rồi những ngày tiếp theo, từng câu chuyện nhỏ, từng tình huống tưởng chừng rất bình thường lại bắt đầu phá vỡ kết luận đó. Từng chút một, chậm rãi nhưng không thể đảo ngược. Câu chuyện đầu tiên xảy ra vào một buổi chiều mà ông không hề lên kế hoạch trước. Đoàn xe của ông di chuyển qua một con đường đông đúc ở Hà Nội. Mọi thứ vẫn như thường lệ, xe cộ chen chúc, tiếng còi xe, nhịp sống hối hả. Nhưng rồi, đột nhiên, dòng xe phía trước khựng lại. Không phải vì tắc đường,
Không phải vì tai nạn lớn, mà vì một khoảnh khắc mà Trâm không thể hiểu ngay lập tức. Một người đàn ông trung niên đã ngã xuống giữa đường. Chiếc xe máy của ông nằm lăn lóc, và ông thì bất động, dường như bị choáng sau cú va chạm nhẹ. Trong một thành phố đông đúc như vậy, điều đầu tiên mà Trâm nghĩ đến là mọi người sẽ tránh xa. Họ sẽ tiếp tục đi. Nhưng không, chỉ trong vài giây, 3 người, rồi 5 người, rồi cả chục người từ mọi hướng lao tới. Không ai hô hào, không ai chỉ đạo, không có lực lượng chức năng, không có tổ chức nào đứng ra điều phối. Chỉ là những con người bình thường đang làm những điều mà với Trâm là quá mạo hiểm. Một thanh niên dừng xe giữa dòng giao thông, bất chấp việc phía sau vẫn còn xe đang lao tới. Anh ta cúi xuống, kiểm tra người đàn ông bị nạn. Một người phụ nữ khác đứng ra giữa đường, giơ tay ra hiệu cho các phương tiện dừng lại. Một người đàn ông lớn tuổi nhẹ nhàng nâng đầu nạn nhân lên, cố giữ cho ông không bị chấn thương thêm. Trâm nhìn chằm chằm qua cửa kính. Điều này không hợp lý, ông nghĩ. Trong đầu ông, những kịch bản quen thuộc hiện lên. Người ta sẽ gọi cấp cứu, sẽ đứng từ xa, sẽ tránh liên quan để không gặp rắc rối. Nhưng ở đây, họ không nghĩ như vậy. Họ hành động ngay lập tức, không do dự, không sợ hãi. Trong vòng chưa đầy 2 phút, người đàn ông đã được đưa lên vỉa hè. Có người gọi điện, có người mang nước, có người kiểm tra tình trạng. Và rồi, dòng xe lại tiếp tục di chuyển, như thể chưa có gì xảy ra. Trâm ngả người ra sau ghế. Ông không nói gì. Nhưng trong đầu ông, một câu hỏi bắt đầu lớn dần. Tại sao họ lại làm vậy, mà không nghĩ đến rủi ro cho chính mình? Câu trả lời chưa đến ngay, nhưng nó bắt đầu ám ảnh ông. Vài ngày sau, một câu chuyện khác xảy ra, lần này không phải trên đường phố, mà trong một tình huống riêng tư hơn. Trâm được kể lại về một tài xế xe công nghệ, một người đàn ông bình thường, sống bằng những cuốc xe mỗi ngày. Một buổi tối, anh nhận chở một vị khách có biểu hiện kỳ lạ, không nói nhiều, ánh mắt lảng tránh. Và rồi, giữa đường, người khách bất ngờ yêu cầu rẽ vào một con hẻm tối. Trâm nghe câu chuyện với sự tập trung đặc biệt. Tôi sẽ từ chối, ông nghĩ ngay lập tức. Nhưng người tài xế đó không làm vậy. Anh vẫn rẽ vào con hẻm. Không phải vì anh không nhận ra nguy hiểm, mà vì anh đã nhận ra và quyết định đối mặt. Khi xe dừng lại, người khách lộ rõ ý đồ đe dọa, yêu cầu tiền, thậm chí có dấu hiệu muốn gây hại. Trong một tình huống như vậy, phần lớn mọi người sẽ hoảng loạn. Nhưng người tài xế đó lại phản ứng theo cách mà Trâm không ngờ tới. Anh không bỏ chạy, anh không cầu xin. Anh nhìn thẳng vào người kia, giữ giọng bình tĩnh và bắt đầu nói chuyện. Không phải để thách thức, mà để kéo dài thời gian, để làm giảm căng thẳng, để tìm cơ hội. Và rồi, trong một khoảnh khắc, anh mở cửa xe, bước ra ngoài, hét lớn thu hút sự chú ý của những người xung quanh. Chỉ trong vài giây, ánh đèn từ các ngôi nhà bật sáng, người dân xuất hiện, và kẻ kia buộc phải bỏ đi. Trâm im lặng khi nghe xong. Đó là liều lĩnh, ông nghĩ. Nhưng rồi, ông tự sửa lại trong đầu, hay là can đảm. Câu chuyện thứ ba không phải là một tình huống nguy hiểm tức thời, mà là một hành trình dài hơn, một câu chuyện về một người đàn ông đã mất tất cả. Phá sản, nợ nần, gia đình tan vỡ. Một kịch bản mà Trâm, với kinh nghiệm kinh doanh của mình, hiểu rõ hơn ai hết. Ở Mỹ, người ta sẽ mất nhiều năm để phục hồi, ông nghĩ. Nhưng người đàn ông này chỉ mất vài tháng để bắt đầu lại. Không phải vì anh ta có vốn, không phải vì anh ta có sự hỗ trợ lớn, mà vì anh ta không chấp nhận dừng lại. Anh ta bắt đầu bằng những công việc nhỏ nhất: giao hàng, bán hàng online, làm bất cứ điều gì có thể kiếm tiền. Không sĩ diện, không do dự, không sợ thất bại thêm lần nữa. Trâm nghe câu chuyện này với một sự chú ý đặc biệt, bởi vì ông nhận ra một điều: người đàn ông đó không liều theo cách đối mặt với nguy hiểm. Anh ta liều theo một cách khác, dám đánh cược lại cuộc đời mình khi mà mọi thứ đã sụp đổ.
Và điều đó còn khó hơn. Câu chuyện thứ tư là câu chuyện khiến Trump thực sự im lặng trong một khoảng thời gian dài. Đó là một câu chuyện sinh tồn một tình huống mà ranh giới giữa sống và chết trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Một trận lũ bất ngờ xảy ra ở một vùng quê. Nước dâng nhanh. Người dân không kịp trở tay. Trong tình huống đó, một nhóm người đã quyết định quay lại không phải để cứu tài sản, mà để cứu những người còn mắc kẹt. Trump nghe đến đây thì nhíu mày. Quay lại. Khi nước đang dâng ông nghĩ. Nhưng họ đã quay lại. Không phải một người, mà là nhiều người. Họ buộc dây vào người, bám vào nhau, bước vào dòng nước xiết. Mỗi bước đi là một rủi ro, mỗi giây trôi qua là một nguy cơ. Nhưng họ vẫn đi, và họ đã cứu được những người còn mắc kẹt. Khi câu chuyện kết thúc, Trump không nói gì ngay. Ông nhìn ra xa, như thể đang cố gắng xử lý những gì vừa nghe. 4 câu chuyện, 4 tình huống khác nhau, nhưng có một điểm chung. Người Việt không lùi lại khi đối mặt với nguy hiểm. Họ tiến lên, không phải vì họ không sợ, mà vì họ chấp nhận nỗi sợ đó và vẫn hành động. Trump hít một hơi sâu. Đây không phải là liều lĩnh. Ông nghĩ đây là một thứ gì đó khác. Một thứ mà ông chưa từng thấy rõ ràng đến vậy ở bất kỳ nơi nào khác. Và rồi, một ý nghĩ xuất hiện trong đầu ông, một ý nghĩ mà ông không thể bỏ qua. Nếu đặt họ vào những tình huống lớn hơn, họ sẽ làm gì? Câu hỏi đó không có câu trả lời ngay lập tức, nhưng nó mở ra một cánh cửa. Một cánh cửa dẫn đến những sự kiện tiếp theo. Những sự kiện mà ông sẽ không chỉ nghe kể, mà sẽ trực tiếp chứng kiến. Và khi điều đó xảy ra, mọi thứ sẽ thay đổi hoàn toàn. Không chỉ với ông, mà với cả cách thế giới nhìn nhận về Việt Nam. Bởi vì những gì ông sắp thấy không còn là những câu chuyện riêng lẻ, mà là một bức tranh lớn hơn. Một bức tranh mà trong đó, liều lĩnh không còn là từ phù hợp nữa. Và khi ông nhận ra điều đó, câu nói gây chấn động kia sẽ không còn là một phát ngôn ngẫu hứng, mà là kết luận của một hành trình. Một hành trình bắt đầu từ sự hoài nghi và đang dần tiến đến sự thừa nhận. Sau tất cả những gì đã chứng kiến, Donald Trump bắt đầu nhận ra một điều mà chính ông cũng không muốn thừa nhận ngay lập tức. Cách ông nhìn về Việt Nam đang dần thay đổi. Không phải kiểu thay đổi bùng nổ, không phải một khoảnh khắc ngộ ra rõ ràng như trong phim, mà là một sự chuyển dịch chậm rãi, âm thầm, nhưng đủ sâu để khiến ông phải suy nghĩ lại từng kết luận mà mình từng tin là đúng. Ban đầu, trong suy nghĩ của ông, liều là một từ mang sắc thái tiêu cực. Nó gắn với sự thiếu kiểm soát, với những quyết định cảm tính, với những hành động có thể dẫn đến hậu quả khó lường. Đó là cách ông nhìn những gì diễn ra trên đường phố, trong những câu chuyện mà ông nghe được. Nhưng giờ đây, sau từng tình huống, từng con người, từng khoảnh khắc mà ông không thể giải thích bằng logic thông thường, từ đó bắt đầu mất đi ý nghĩa ban đầu của nó. Ông ngồi trong phòng, một mình, không có trợ lý, không có cố vấn, không có những bản báo cáo dày đặc số liệu. Chỉ có sự im lặng, và trong sự im lặng đó, những hình ảnh bắt đầu quay lại như một cuốn phim mà ông không thể tắt. Người đàn ông ngã giữa đường, và những người lạ lao tới giúp đỡ mà không cần suy nghĩ. Người tài xế đối mặt với nguy hiểm, nhưng vẫn giữ được sự bình tĩnh để xử lý tình huống. Người đàn ông mất tất cả, nhưng dám bắt đầu lại từ con số 0. Những con người lao vào dòng nước lũ để cứu người khác. Từng hình ảnh một, rõ ràng, sống động, và điều khiến Trump khó chịu nhất là ông không thể phủ nhận chúng. Nếu đây là liều lĩnh, ông tự hỏi, thì tại sao nó lại hiệu quả? Câu hỏi đó không có câu trả lời đơn giản. Và chính điều đó khiến ông bắt đầu nghi ngờ chính cách định nghĩa của mình. Ông đứng dậy, bước đến cửa sổ, nhìn ra thành phố. Hà Nội về đêm không ồn ào như ban ngày, nhưng vẫn mang một năng lượng rất riêng. Những ánh đèn, những dòng xe, những con người vẫn đang di chuyển, như thể họ không bao giờ dừng lại. Trump khoanh tay, ánh mắt trầm xuống. Ở Mỹ, ông đã quen với một hệ thống mà mọi thứ đều được kiểm soát. Luật pháp rõ ràng, quy trình chặt chẽ, mọi rủi ro đều được tính toán trước,
Nhưng chính vì vậy, con người cũng trở nên cẩn trọng hơn. Họ cân nhắc nhiều hơn, họ sợ sai hơn, và đôi khi họ chọn không hành động. Ở đây, họ không như vậy. Ông nghĩ, người Việt không phải không hiểu rủi ro. Họ hiểu rất rõ, nhưng họ không để rủi ro đó ngăn cản hành động của mình. Và đó là điểm khác biệt. Trump quay lại ghế, ngồi xuống, hai tay đan vào nhau. Ông bắt đầu so sánh một phản xạ quen thuộc của một người từng đứng ở đỉnh cao của kinh doanh và chính trị. Người Mỹ theo cách ông nhìn được đào tạo để tối ưu hóa, tối đa hóa lợi ích, giảm thiểu rủi ro. Mọi quyết định đều phải có cơ sở, có dữ liệu, có phân tích. Người Việt ít nhất là những gì ông thấy không có tất cả những điều đó. Nhưng họ có một thứ khác, một thứ mà ông chưa từng đặt tên trước đây. Bản năng hành động. Không phải hành động mù quáng, mà là hành động trong khi vẫn nhận thức được nguy hiểm. Một dạng can đảm rất khác. Trump nhắm mắt lại trong vài giây. Ông nhớ lại những thời điểm khó khăn trong cuộc đời mình, những quyết định mà ông từng phải đưa ra khi mọi thứ không chắc chắn. Ông đã từng gọi đó là liều. Nhưng bây giờ, khi nhìn lại, ông bắt đầu hiểu rằng những khoảnh khắc đó không phải là liều lĩnh. Chúng là cần thiết. Và điều khiến ông bất ngờ là, ở Việt Nam, dường như rất nhiều người sống với tinh thần đó mỗi ngày. Không phải trong những tình huống lớn, mà trong những khoảnh khắc nhỏ nhất. Trump mở mắt ra. Một ý nghĩ bắt đầu hình thành rõ ràng hơn. Có thể mình đã hiểu sai. Không phải sai hoàn toàn, nhưng là chưa đủ. Ông từng nghĩ rằng liều là điểm yếu. Nhưng ở đây, nó lại giống như một lợi thế. Một lợi thế mà không phải quốc gia nào cũng có. Một lợi thế đến từ lịch sử, từ hoàn cảnh, từ cách mà con người được hình thành qua thời gian. Trump đứng dậy lần nữa. Lần này bước chậm hơn. Ông không còn cảm giác khó chịu như những ngày đầu nữa. Thay vào đó là sự tò mò và có chút gì đó tôn trọng. Điều gì sẽ xảy ra nếu họ áp dụng tinh thần này vào những lĩnh vực lớn hơn? Ông tự hỏi. Kinh tế, công nghệ, chính trị. Nếu một dân tộc không ngại đối mặt với rủi ro, không ngại hành động khi người khác do dự, họ có thể đi xa đến đâu? Câu hỏi đó khiến ông suy nghĩ lâu hơn bất kỳ vấn đề nào trong các cuộc họp chính thức. Bởi vì nó không có con số cụ thể, không có báo cáo nào trả lời được. Nó là một câu hỏi về con người. Và con người luôn là yếu tố khó đoán nhất. Trump ngồi xuống lại, lần này với một tâm thế khác. Không còn là người quan sát từ bên ngoài, mà là người đang cố gắng hiểu từ bên trong. Ông nhớ lại câu nói của mình, Việt Nam là quốc gia liều nhất. Nếu nói lại bây giờ, ông sẽ nói khác. Không phải vì câu nói đó sai, mà vì nó chưa đủ. Nó chỉ là phần bề nổi, phần mà bất kỳ ai nhìn vào cũng có thể thấy. Nhưng phần quan trọng hơn nằm ở bên dưới, ở lý do, ở động lực, ở cách mà con người nơi đây suy nghĩ và hành động. Trump thở dài nhẹ. Một nụ cười thoáng qua trên môi, không phải nụ cười của sự tự tin quen thuộc, mà là một nụ cười của sự nhận ra. Có lẽ họ không liều như mình nghĩ, ông lẩm bẩm, mà là mình chưa hiểu họ. Và đó là khoảnh khắc mà mọi thứ bắt đầu thay đổi thực sự. Không phải vì một sự kiện lớn, không phải vì một bài phát biểu, mà vì một sự chuyển biến trong suy nghĩ. Một sự chuyển biến mà khi đã xảy ra, sẽ dẫn đến những kết luận hoàn toàn khác. Nhưng Trump vẫn chưa nói ra điều đó. Chưa phải lúc, bởi vì ông biết, để thế giới hiểu được điều này, cần nhiều hơn một câu nói. Cần một câu chuyện đủ mạnh để khiến người khác cũng phải suy nghĩ như ông. Và câu chuyện đó vẫn chưa kết thúc. Thực tế, nó chỉ mới bắt đầu. Bởi vì những gì ông đã thấy cho đến lúc này vẫn chỉ là những mảnh ghép. Những mảnh ghép quan trọng, nhưng chưa đủ để tạo thành một bức tranh hoàn chỉnh. Và rồi một sự kiện sắp xảy ra. Một sự kiện mà ông không thể đứng ngoài quan sát. Một sự kiện buộc ông phải đối mặt trực tiếp với tất cả những gì ông đang suy nghĩ. Và khi điều đó xảy ra, ông sẽ không còn cách nào khác ngoài việc đưa ra một kết luận rõ ràng. Một kết luận mà sau này
sẽ trở thành câu nói gây chấn động toàn cầu. Nhưng vào lúc này, trong căn phòng yên tĩnh, Trump chỉ biết một điều: Việt Nam không phải là một quốc gia liều. Ít nhất, không theo cách mà ông từng nghĩ. Và có lẽ, chính sự khác biệt đó mới là thứ khiến ông không thể rời mắt. Khi câu nói "tôi chưa từng thấy quốc gia nào liều như Việt Nam" của Donald Trump được phát ra, nó không chỉ dừng lại ở một khoảnh khắc trong phòng họp. Nó lan đi, nhanh hơn bất kỳ dự đoán nào. Chỉ trong vài giờ, cụm từ đó xuất hiện trên hàng loạt trang tin quốc tế, từ các kênh truyền hình lớn cho đến những nền tảng mạng xã hội với hàng triệu người theo dõi. Và điều đáng nói là, không ai hiểu chính xác ông muốn nói gì. Mỗi nơi hiểu theo một cách. Mỗi quốc gia phản ứng theo một góc nhìn. Và chính sự khác biệt đó đã biến một câu nói thành một cuộc tranh luận toàn cầu. Tại Hoa Kỳ, nơi Trump từng là trung tâm của mọi sự chú ý, phản ứng bùng nổ gần như ngay lập tức. Các kênh truyền hình chia thành nhiều luồng quan điểm rõ rệt. Một số nhà phân tích cho rằng đây chỉ là một phát ngôn mang tính cường điệu quen thuộc của ông, một cách để thu hút sự chú ý, không có nhiều giá trị thực tế. Nhưng một số khác lại không nghĩ vậy. Hãy dừng lại một chút, một chuyên gia địa chính trị nói trong một chương trình truyền hình trực tiếp. Trump không phải là người dễ dàng dùng từ liều cho bất kỳ quốc gia nào. Nếu ông ấy nói như vậy, có thể ông ấy đã nhìn thấy điều gì đó. Câu nói đó lập tức gây ra tranh cãi. Một bên phản đối Việt Nam không phải là một quốc gia liều lĩnh. Họ đang phát triển, họ đang hội nhập, họ đang đi theo con đường rất thực tế. Bên còn lại đặt câu hỏi, hay là chúng ta đang hiểu sai từ liều? Cuộc tranh luận không đi đến hồi kết. Và điều thú vị là, càng tranh cãi, người ta càng tò mò. Truyền thông Mỹ bắt đầu đào sâu hơn. Họ không chỉ nói về phát ngôn, mà bắt đầu tìm hiểu về Việt Nam từ lịch sử, văn hóa, cho đến những câu chuyện đời thường. Những bài viết dài xuất hiện, phân tích về tinh thần dân tộc, về cách người Việt đối mặt với khó khăn, về những câu chuyện mà trước đây ít khi được nhắc đến trên truyền thông quốc tế. Ở Trung Quốc, phản ứng lại mang một màu sắc khác. Truyền thông không phản ứng quá gay gắt, nhưng rõ ràng là có sự dè chừng. Một số bài bình luận nhấn mạnh rằng việc một quốc gia được mô tả là liều có thể mang nhiều ý nghĩa không chỉ tích cực, mà còn có thể là cảnh báo. Nhưng đồng thời, cũng có những tiếng nói khác, thừa nhận rằng Việt Nam có một lịch sử đặc biệt, một tinh thần mà không phải quốc gia nào cũng có thể sao chép. Ở châu Âu, phản ứng lại mang tính phân tích nhiều hơn. Các tờ báo lớn không vội vàng kết luận, mà đặt câu hỏi. Rất nhiều câu hỏi. Liều ở đây là gì? Là sự táo bạo trong chính sách? Là tinh thần con người? Hay là một cách nói ẩn dụ cho điều gì đó sâu xa hơn? Một bài viết trên một tờ báo uy tín đã gây chú ý lớn khi đưa ra một nhận định có thể Trump không đang nói về rủi ro, mà đang nói về khả năng hành động khi đối mặt với rủi ro. Câu nói đó lập tức lan rộng, bởi vì nó mở ra một hướng suy nghĩ hoàn toàn khác, không còn là tranh cãi đúng sai, mà là hiểu hay chưa hiểu. Trong khi đó, tại các quốc gia châu Á khác, đặc biệt là khu vực Đông Nam Á, phản ứng lại mang tính cá nhân hơn. Nhiều người bắt đầu chia sẻ những câu chuyện của chính họ về người Việt, những trải nghiệm khi làm việc cùng, khi du lịch, khi tiếp xúc. Người Việt rất nhanh nhạy, họ không ngại thử cái mới. Họ có thể làm việc trong những điều kiện mà nhiều người khác sẽ từ bỏ. Những bình luận như vậy xuất hiện ngày càng nhiều, không phải từ chính trị gia, không phải từ chuyên gia, mà từ những người bình thường. Và chính những điều đó lại tạo ra một sức lan tỏa mạnh mẽ hơn bất kỳ bài phân tích nào. Trên mạng xã hội, hashtag liên quan đến câu nói của Trump bắt đầu leo lên top xu hướng. Hàng triệu người tham gia vào cuộc thảo luận. Có người đồng ý, có người phản đối, có người chỉ đơn giản là tò mò. Việt Nam liều, hay là thế giới quá an toàn? Liều hay là dũng cảm? Có phải chúng ta đã quá quen với việc tránh rủi ro? Những câu hỏi đó không có câu trả lời chung, nhưng chúng khiến mọi người phải suy nghĩ. Và đó chính là điều khiến câu chuyện này trở nên đặc biệt. Không chỉ là một phát ngôn, mà là một chất xúc tác,
một thứ khiến cả thế giới dừng lại và nhìn vào một quốc gia mà trước đây có thể họ chưa thực sự hiểu. Trong giới học thuật, các chuyên gia bắt đầu đưa ra những phân tích sâu hơn. Họ không tập trung vào Trump, mà tập trung vào Việt Nam, vào lịch sử, vào con người, vào cách mà một dân tộc có thể duy trì tinh thần kiên cường qua nhiều thế hệ. Một giáo sư về xã hội học đã nói trong một hội thảo, chúng ta thường nhầm lẫn giữa liều lĩnh và khả năng chấp nhận rủi ro. Hai điều này không giống nhau. Một bên là hành động không suy nghĩ, một bên là hành động dù đã hiểu rõ nguy cơ. Và theo ông, Việt Nam thuộc về vế thứ hai. Nhận định đó nhanh chóng được trích dẫn lại trên nhiều nền tảng. Và một lần nữa, cuộc tranh luận lại bùng lên. Nhưng lần này, nó không còn mang tính đối đầu nữa, mà mang tính khám phá. Mọi người bắt đầu nhìn Việt Nam dưới một góc độ khác. Không phải là một quốc gia nhỏ trong bản đồ thế giới, mà là một ví dụ, một trường hợp đặc biệt, một nơi mà con người có cách đối mặt với cuộc sống rất khác. Trong khi đó, bản thân trăm người khởi nguồn của tất cả lại giữ im lặng. Ông không giải thích thêm, không đính chính, không làm rõ. Và chính sự im lặng đó lại càng khiến mọi thứ trở nên bí ẩn hơn. Tại sao ông ấy không nói rõ? Một nhà báo đặt câu hỏi. Có phải vì ông ấy muốn mọi người tự tìm câu trả lời? Không ai biết chắc. Nhưng có một điều rõ ràng, câu nói đó đã vượt ra khỏi tầm kiểm soát của chính người nói ra nó. Nó không còn là của Trump nữa. Nó thuộc về thế giới, thuộc về cách mỗi người hiểu nó. Và trong quá trình đó, một điều kỳ lạ xảy ra. Càng nhiều người tìm hiểu, họ càng nhận ra rằng vấn đề không nằm ở Việt Nam, mà nằm ở cách họ nhìn nhận thế giới. Bởi vì nếu bạn sống trong một môi trường an toàn, bạn sẽ coi những hành động táo bạo là liều. Nhưng nếu bạn sống trong một môi trường mà mỗi ngày đều là thử thách, bạn sẽ gọi đó là bình thường. Và chính sự khác biệt đó đã tạo ra khoảng cách trong cách hiểu. Một khoảng cách mà câu nói của Trump vô tình làm lộ ra. Cuối cùng, sau nhiều ngày tranh luận, một điều bắt đầu rõ ràng hơn, không có một định nghĩa duy nhất cho từ liều. Và có lẽ, đó không phải là từ phù hợp nhất để mô tả Việt Nam. Nhưng paradox ở chỗ, chính từ đó lại khiến cả thế giới chú ý, khiến họ đặt câu hỏi, khiến họ tìm hiểu, khiến họ phải nhìn lại những gì họ từng tin là đúng. Và có lẽ, đó mới chính là điều mà Trump thực sự đã làm. Không phải là đưa ra một kết luận, mà là mở ra một cuộc đối thoại. Một cuộc đối thoại mà đến lúc này vẫn chưa có hồi kết. Và trong khi cả thế giới vẫn đang tranh cãi, phân tích, suy đoán, thì ở một nơi nào đó, một sự kiện đang diễn ra. Một sự kiện mà khi nó kết thúc, sẽ không còn ai có thể nhìn Việt Nam theo cách cũ nữa. Kể cả những người hoài nghi nhất, kể cả những người phản đối mạnh mẽ nhất. Bởi vì lần này, không còn là lời nói, mà là thực tế. Một thực tế mà ngay cả Trump cũng không thể ngờ tới. Không ai trong đoàn của Donald Trump nghĩ rằng ngày hôm đó sẽ trở thành bước ngoặt thay đổi toàn bộ cách ông nhìn về Việt Nam. Lịch trình ban đầu rất rõ ràng, được sắp xếp chính xác đến từng phút, một buổi gặp gỡ, một chuyến thăm ngắn, vài cái bắt tay, vài bức ảnh, rồi quay trở lại. Mọi thứ đều nằm trong kiểm soát, giống như cách ông luôn vận hành mọi thứ trong cuộc đời mình. Nhưng chính trong sự kiểm soát đó, lại ẩn chứa một biến số mà không ai lường trước được. Trời bắt đầu đổi màu khi đoàn xe rời khỏi trung tâm Hà Nội. Không phải kiểu chuyển đổi đột ngột, mà là một sự thay đổi rất tinh tế, gió mạnh hơn một chút. Bầu trời nặng nề hơn một chút. Những đám mây đen kéo xuống thấp như thể đang đè nặng lên toàn bộ thành phố. Trump vẫn ngồi trong xe, ánh mắt lướt qua cửa kính, không quá để tâm. Ông đã đi qua nhiều nơi, đã chứng kiến nhiều cơn bão, nhiều tình huống khắc nghiệt hơn thế. Với ông đây chỉ là một cơn mưa, nhưng rồi cơn mưa bắt đầu, và chỉ trong vài giây ngắn ngủi, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Không phải mưa rơi mà là mưa đổ xuống, như thể ai đó vừa lật ngược cả bầu trời. Nước dội xuống mặt đường, bắn tung lên từ bánh xe, tạo thành một màn trắng xóa. Tầm nhìn giảm xuống gần như bằng không.
Những chiếc xe phía trước bắt đầu giảm tốc, rồi dừng hẳn. Tiếng còi xe vang lên dồn dập, nhưng vô ích. Nước dâng lên rất nhanh, nhanh đến mức những người trong xe bắt đầu nhìn nhau. Chúng ta nên quay lại. Một giọng nói vang lên, không giấu được sự lo lắng, nhưng không ai di chuyển được nữa. Dòng xe đã bị khóa chặt, và rồi một âm thanh vang lên, nhỏ, yếu ớt, nhưng đủ để xuyên qua tiếng mưa. Một tiếng kêu cứu. Trâm nhíu mày, quay đầu về phía âm thanh phát ra. Ban đầu ông nghĩ mình nghe nhầm, nhưng rồi tiếng kêu đó lại vang lên, rõ hơn, gấp gáp hơn. Ông nhìn qua lớp kính mờ, cố tập trung. Và rồi ông thấy một chiếc xe máy bị nước cuốn lệch sang một bên. Một người phụ nữ đang cố giữ thăng bằng. Còn phía sau, một đứa trẻ nhỏ bị trượt xuống. Nửa người đã chìm trong dòng nước đang chảy xiết. Trâm bất động trong vài giây. Trong đầu ông, hàng loạt kịch bản hiện lên. Ở nhiều nơi khác, trong một tình huống như vậy, người ta sẽ chờ lực lượng cứu hộ, sẽ giữ khoảng cách, sẽ không ai lao vào dòng nước đang dâng cao như vậy. Nhưng ở đây, mọi thứ diễn ra khác hoàn toàn. Không có ai ra lệnh, không có ai chỉ đạo. Nhưng chỉ trong vài giây, từ hai bên đường, từ những chiếc xe đang mắc kẹt, từ những con người hoàn toàn xa lạ, họ lao ra. Một thanh niên cởi áo mưa, ném điện thoại cho người bên cạnh, rồi bước thẳng xuống dòng nước mà không do dự. Một người đàn ông khác nhanh chóng lấy dây từ cốp xe, buộc vào cột điện, rồi quấn quanh người mình. Một người phụ nữ đứng trên cao, liên tục hét lớn để hướng dẫn, để cảnh báo. Tất cả diễn ra trong vài chục giây. Không có sự hoảng loạn, không có sự chần chừ, chỉ có hành động. Trump mở cửa xe. Người trợ lý lập tức ngăn lại, nhưng ông gạt tay ra. Ông bước xuống, nước lập tức tràn vào giày, lạnh buốt. Nhưng ông không quan tâm. Ánh mắt ông dán chặt vào cảnh tượng trước mặt. Người thanh niên đã tiến gần đến đứa trẻ, nhưng dòng nước mạnh hơn anh nghĩ. Anh loạng choạng trong một khoảnh khắc. Trump nín thở. Chỉ cần một sai lầm, mọi thứ có thể kết thúc rất tệ. Nhưng đúng lúc đó, người đàn ông buộc dây phía sau kéo căng sợi dây, giữ cho anh ta không bị cuốn đi. Một người khác lao tới, nắm lấy tay anh. Ba người, một sợi dây, một đứa trẻ. Tất cả kết nối với nhau trong một khoảnh khắc mà Trump chưa từng thấy trong đời. Và rồi, họ kéo được đứa trẻ lên. Tiếng thở phào vang lên, không lớn, nhưng lan ra như một làn sóng. Người mẹ ôm chặt con, run rẩy. Người thanh niên ngồi xuống, thở dốc. Nước vẫn chảy xung quanh. Không ai vỗ tay, không ai làm ồn. Chỉ là những cái gật đầu, những ánh mắt hiểu nhau. Rồi, họ quay lại xe, như thể đó chỉ là một việc bình thường. Trump đứng đó, bất động. Nước vẫn dâng quanh chân ông, nhưng ông không cảm nhận được nữa. Trong đầu ông, mọi thứ như dừng lại. Họ vừa làm gì vậy, ông tự hỏi. Đây không phải là liều lĩnh. Không thể chỉ là liều lĩnh. Nếu là liều, họ đã không phối hợp như vậy. Nếu là bốc đồng, họ đã không chuẩn bị dây, không hỗ trợ nhau, không tính toán từng bước. Đây là một thứ khác. Một thứ mà ông chưa từng chứng kiến rõ ràng đến vậy. Trump quay lại xe, nhưng lần này ông không ngồi như trước. Ông cúi người, hai tay đan vào nhau, ánh mắt trầm xuống. Những gì ông vừa thấy không thể giải thích bằng những khái niệm cũ. Không phải liều, không phải mạo hiểm, mà là hành động có ý thức trong nguy hiểm. Là việc chấp nhận rủi ro, không phải vì không sợ, mà vì không thể đứng yên. Cơn mưa dần yếu đi, nước bắt đầu rút chậm, dòng xe dần di chuyển trở lại. Nhưng trong đầu Trump, mọi thứ vẫn đang dâng lên. Ông nhìn ra ngoài, nơi những con người vừa mạo hiểm tính mạng để cứu một đứa trẻ xa lạ, giờ đã trở lại với cuộc sống bình thường. Không ai tự hào, không ai kể công, không ai quay video, không ai chờ đợi sự công nhận. Họ chỉ làm điều cần làm. Và điều đó khiến ông bị sốc. Không phải kiểu sốc ồn ào, mà là một cú sốc lặng. Một cú sốc khiến ông phải nhìn lại chính mình.
nhìn lại cách ông đánh giá con người, nhìn lại cách ông định nghĩa can đảm. Trâm nhắm mắt lại trong vài giây, và trong khoảnh khắc đó, một sự thật hiện ra rõ ràng, không thể chối cãi. Họ không liều, ông nghĩ. Họ chỉ không quay lưng. Và đó là khoảnh khắc mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Không còn hoài nghi, không còn đánh giá từ bên ngoài. Chỉ còn sự thừa nhận. Một sự thừa nhận mà ông biết, sớm hay muộn, ông sẽ phải nói ra. Không phải cho riêng mình, mà cho cả thế giới. Không khí trong căn phòng hôm đó khác hẳn những lần trước. Không còn là sự căng thẳng lạnh lẽo của những cuộc họp mang tính đối đầu. Cũng không còn là những ánh mắt dò xét đầy nghi ngờ. Thay vào đó là một sự chờ đợi. Một sự im lặng kéo dài hơn bình thường. Như thể tất cả đều cảm nhận được rằng điều sắp được nói ra sẽ không giống bất kỳ điều gì trước đây. Donald Trump ngồi đó, hai tay đặt trên bàn. Ánh mắt không còn sắc bén theo kiểu áp đảo quen thuộc, mà trầm xuống một sự trầm lặng hiếm thấy ở ông. Những người có mặt bắt đầu nhận ra điều đó. Ông không vội vàng, không chen ngang, không phản ứng tức thì như thường lệ. Ông đang suy nghĩ, và khi Trump suy nghĩ lâu hơn bình thường, đó luôn là dấu hiệu của một điều gì đó lớn. Một người điều phối lên tiếng, giọng mang tính thủ tục. Ngài Trump, ông có muốn chia sẻ quan điểm của mình về tình hình hiện tại không? Câu hỏi tưởng chừng đơn giản, nhưng lại khiến cả căn phòng như nín thở. Tất cả ánh mắt đổ dồn về phía ông. Máy quay đã sẵn sàng. Các phóng viên siết chặt micro. Những dòng tiêu đề đang chờ được viết ra, nhưng chưa ai biết sẽ viết gì. Trump không trả lời ngay. Ông hít một hơi chậm, mắt nhìn xuống trong vài giây, rồi ngẩng lên. Và khi ông bắt đầu nói, giọng ông không lớn, không gay gắt, nhưng đủ rõ để khiến từng người trong phòng phải lắng nghe. Tôi đã nói trước đây rằng tôi chưa từng thấy quốc gia nào liều như Việt Nam. Ông dừng lại một nhịp. Một vài người khẽ chuyển động, như thể chuẩn bị phản ứng. Nhưng ông tiếp tục, lần này chậm hơn. Và tôi biết, câu nói đó đã gây ra rất nhiều tranh cãi. Một số ánh mắt bắt đầu thay đổi. Không còn chỉ là tò mò, mà là chờ đợi. Trump nghiêng nhẹ người về phía trước, hai tay đan vào nhau. Nhưng sau tất cả những gì tôi đã chứng kiến, tôi nhận ra rằng mình đã dùng sai từ. Câu nói đó như một cú đánh thẳng vào không khí vốn đã căng. Một vài tiếng xì xào rất nhỏ vang lên. Các phóng viên nhìn nhau. Sai từ một người thì thầm. Trump không dừng lại. Họ không liều theo cách mà chúng ta nghĩ. Ông ngẩng đầu, ánh mắt quét qua căn phòng. Tôi đã thấy những con người lao vào dòng nước đang dâng để cứu một đứa trẻ không quen biết. Một số người trong phòng hơi nghiêng người, như thể muốn nghe rõ hơn. Tôi đã thấy những người sẵn sàng dừng lại giữa dòng xe để giúp một người gặp nạn. Giọng ông không cao, nhưng mỗi từ đều rõ ràng. Tôi đã thấy những con người mất tất cả, nhưng vẫn đứng dậy và bắt đầu lại mà không cần ai bảo họ phải làm vậy. Ông dừng lại, không phải vì hết lời, mà vì ông biết những gì ông vừa nói đã đủ để khiến mọi người suy nghĩ. Rồi ông nói tiếp, lần này chậm hơn, như thể từng từ đều được cân nhắc kỹ lưỡng. Chúng ta gọi đó là liều, bởi vì chúng ta không hiểu. Một khoảng lặng nữa, nhưng sự thật là đó không phải liều lĩnh. Ông hơi nghiêng đầu. Đó là can đảm, là bản năng hành động khi người khác do dự, là việc không quay lưng khi có ai đó cần giúp đỡ. Cả căn phòng im phăng phắc, không còn tiếng gõ bàn phím, không còn tiếng xì xào, chỉ còn giọng nói của Trump. Và tôi nhận ra một điều. Ông nói tiếp, lần này giọng trầm hơn. Nếu thế giới này muốn tồn tại, nếu chúng ta muốn vượt qua những khủng hoảng mà chúng ta đang đối mặt, thì có lẽ chúng ta cần học điều đó. Một vài ánh mắt mở to, một số người hơi ngả người ra sau, nhưng chưa ai nói gì. Trump nhìn thẳng về phía trước, không né tránh. Chúng ta cần học từ Việt Nam. Câu nói đó như một tia sét, không ồn ào, nhưng đánh thẳng vào nhận thức của tất cả những người đang nghe. Một phóng viên gần như không kìm được, bật lên. Ông đang nói rằng thế giới nên học từ Việt Nam. Trump không quay sang, chỉ gật đầu nhẹ. Đúng vậy,
Ông trả lời ngắn gọn, không phải về sức mạnh quân sự, không phải về kinh tế, mà về con người. Ông đặt tay lên bàn, về cách họ đối mặt với rủi ro, về cách họ hành động khi cần thiết. Những chiếc điện thoại bắt đầu rung lên, những dòng tin nhắn được gửi đi, những tiêu đề bắt đầu hình thành. Nhưng Trump vẫn chưa dừng lại. Tôi đã đi nhiều nơi, ông nói, giọng trở nên chắc hơn. Tôi đã thấy nhiều quốc gia mạnh mẽ, nhưng rất ít nơi mà con người sẵn sàng bước vào nguy hiểm, không phải vì họ muốn, mà vì họ không thể làm khác. Ông nhìn quanh, chậm rãi, và đó không phải là liều lĩnh. Một nhịp dừng đó là sức mạnh. Không ai phản bác, không ai cắt lời, bởi vì cách ông nói không phải là tranh luận, mà là kết luận. Một kết luận được rút ra từ trải nghiệm, từ những gì ông đã tận mắt chứng kiến. Một phóng viên khác cố gắng chen vào, nhưng nhiều người cho rằng hành động như vậy là thiếu an toàn. Trump giơ tay nhẹ, không mạnh, nhưng đủ để người kia dừng lại. An toàn, ông lặp lại. Chúng ta đã quá quen với việc đặt an toàn lên trên tất cả. Ông nhìn thẳng, đến mức đôi khi chúng ta quên mất rằng có những thứ quan trọng hơn. Không khí trong phòng thay đổi. Không còn là một buổi họp báo, mà giống như một khoảnh khắc mà mọi người đang chứng kiến một sự thay đổi. Không chỉ trong lời nói, mà trong cách một con người nhìn thế giới. Trump ngả nhẹ người ra sau, giọng chậm lại. Tôi không nói rằng chúng ta nên trở nên liều lĩnh. Ông nhấn mạnh. Tôi nói rằng chúng ta nên hiểu điều gì khiến họ hành động như vậy. Ông dừng lại, rồi nói câu cuối cùng, một câu mà sau này sẽ được trích dẫn khắp nơi. Bởi vì nếu chúng ta hiểu được điều đó, chúng ta có thể học cách trở nên mạnh mẽ hơn. Im lặng. Một sự im lặng kéo dài vài giây. Rồi đột nhiên, mọi thứ bùng nổ. Tiếng máy ảnh, tiếng gõ bàn phím, tiếng phóng viên gọi nhau. Câu nói vừa rồi không còn nằm trong căn phòng nữa. Nó đã đi ra ngoài, ra thế giới, và chỉ trong vài phút, nó bắt đầu xuất hiện trên mọi nền tảng. Trump, thế giới nên học từ Việt Nam. Phát biểu gây chấn động của Trump làm dậy sóng truyền thông quốc tế. Từ liều lĩnh đến sức mạnh, Trump thay đổi hoàn toàn quan điểm về Việt Nam. Mạng xã hội bùng nổ. Người ta chia sẻ, người ta tranh luận, người ta phản ứng. Nhưng lần này, không còn là sự hiểu lầm đơn thuần, mà là một cuộc đối thoại sâu hơn về cách con người sống, về cách họ đối mặt với rủi ro, về việc điều gì thực sự làm nên sức mạnh của một quốc gia. Và ở giữa tất cả những điều đó, Trump đứng lên, không nói thêm gì, không giải thích thêm. Ông đã nói đủ, và ông biết phần còn lại thế giới sẽ tự làm. Bởi vì đôi khi, một câu nói đúng thời điểm có thể thay đổi cách cả thế giới nhìn nhận một điều gì đó. Và lần này, điều đó đã xảy ra. Sau tất cả những tranh luận, những phân tích và cả những cảm xúc trái chiều xoay quanh phát ngôn của Donald Trump, điều động lại không còn là câu chữ liều hay dũng cảm nữa, mà là một câu hỏi sâu hơn. Điều gì thực sự khiến con người hành động khi đối mặt với nguy hiểm? Nếu nhìn bề ngoài, rất dễ gán nhãn cho những hành động đó là liều lĩnh, là thiếu suy nghĩ, là đặt bản thân vào rủi ro không cần thiết. Nhưng khi nhìn kỹ hơn, khi đặt mình vào hoàn cảnh của những con người ở Việt Nam, bạn sẽ nhận ra một điều khác hẳn. Họ không hành động vì muốn thể hiện, cũng không phải vì không sợ hãi, mà vì họ không thể đứng yên khi có người cần giúp đỡ. Và chính điểm đó tạo ra sự khác biệt rất lớn giữa liều và can đảm. Liều theo cách hiểu thông thường là hành động mà không cân nhắc hậu quả. Nhưng những gì đã được chứng kiến lại cho thấy điều ngược lại. Đó là những quyết định diễn ra rất nhanh, nhưng không phải không có nhận thức. Người Việt hiểu rõ nguy hiểm, nhưng họ chấp nhận nó không phải vì họ coi thường rủi ro, mà vì họ đặt giá trị con người lên trên nỗi sợ cá nhân. Đây không phải là sự bốc đồng, mà là một dạng phản xạ được hình thành qua thời gian, qua lịch sử, qua những lần mà nếu không hành động, hậu quả sẽ còn lớn hơn. Bài học ở đây không chỉ dành riêng cho một quốc gia, nó dành cho bất kỳ ai đang sống trong một thế giới ngày càng ưu tiên sự an toàn tuyệt đối. Chúng ta được dạy phải cẩn trọng, phải tính toán, phải tránh rủi ro,
Điều đó không sai. Nhưng đôi khi, chính việc quá tập trung vào an toàn lại khiến chúng ta chậm lại, do dự và bỏ lỡ những khoảnh khắc mà hành động là điều cần thiết nhất. Không phải lúc nào cũng có thời gian để phân tích, để chờ đợi một điều kiện hoàn hảo. Có những tình huống mà giá trị của con người được đo bằng việc họ dám bước lên phía trước hay không. Tinh thần đó, tinh thần dám đối mặt, dám hành động dù biết có rủi ro, không phải là thứ có thể học trong ngày một ngày hai. Nó đến từ cách sống, từ môi trường, từ những trải nghiệm mà mỗi con người tích lũy. Nhưng điều quan trọng là nó nhắc nhở chúng ta rằng sức mạnh không chỉ nằm ở công nghệ, tiền bạc hay quyền lực, mà còn nằm ở lựa chọn của từng cá nhân trong những khoảnh khắc quan trọng nhất. Và có lẽ, bài học lớn nhất không phải là hãy liều hơn, mà là hãy hiểu rõ điều gì đáng để bạn bước qua nỗi sợ của chính mình. Bởi vì khi bạn tìm được câu trả lời cho điều đó, bạn sẽ không còn gọi hành động của mình là liều nữa. Bạn sẽ gọi nó là điều cần phải làm. Câu chuyện khép lại, nhưng dư âm của nó thì không. Câu nói của Donald Trump vẫn còn đó, lơ lửng giữa những tranh cãi chưa có hồi kết. Tôi chưa từng thấy quốc gia nào liều như Việt Nam. Nhưng giờ đây, nếu nghe lại câu nói đó, nó không còn mang ý nghĩa như lúc ban đầu nữa. Nó không còn là một nhận xét gây sốc, không còn là một sự đánh giá vội vàng. Nó đã trở thành một câu hỏi khiến người ta phải dừng lại, phải suy nghĩ, phải nhìn sâu hơn vào những gì mình tưởng như đã hiểu rõ. Bởi vì sau tất cả, điều khiến Việt Nam khác biệt chưa bao giờ là sự liều lĩnh, mà là trái tim. Một thứ không thể đo bằng con số, không thể phân tích bằng logic, và cũng không thể nhìn thấy chỉ trong một khoảnh khắc. Đó là thứ khiến một người xa lạ sẵn sàng lao vào dòng nước xiết để cứu một đứa trẻ. Là thứ khiến một con người dám đứng lên từ đổ vỡ mà không cần ai thúc đẩy. Là thứ khiến họ chọn hành động khi phần lớn thế giới chọn đứng nhìn. Và chính điều đó mới là thứ khiến người ta cảm thấy đáng sợ. Không phải vì nó nguy hiểm, mà vì nó quá thật, quá bản năng, quá khó để giải thích. Trong một thế giới ngày càng an toàn, ngày càng tính toán, ngày càng sợ sai, thì sự tồn tại của những con người như vậy giống như một nghịch lý. Họ không hoàn hảo, họ không phải lúc nào cũng đúng, nhưng họ có một thứ mà không phải ai cũng giữ được, sự sẵn sàng bước tới khi cần thiết. Và đó là điều khiến Trump phải im lặng, không phải vì ông không có gì để nói, mà vì có những thứ không thể diễn đạt hết bằng lời. Chỉ có thể cảm nhận, chỉ có thể trải qua. Và khi bạn đã thấy nó, đã hiểu nó, bạn sẽ không thể nhìn thế giới theo cách cũ nữa. Có thể bạn vẫn sẽ gọi đó là liều, có thể bạn sẽ gọi nó là dũng cảm, nhưng sâu trong bạn, bạn sẽ biết đó là một thứ khác. Một thứ mà nếu mất đi, con người sẽ không còn là con người nữa. Và câu hỏi cuối cùng không còn dành cho Trump, không còn dành cho Việt Nam, mà dành cho chính bạn. Nếu một ngày nào đó, bạn đứng trước một khoảnh khắc mà bạn phải lựa chọn giữa an toàn và hành động, bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ đứng nhìn hay bạn sẽ bước tới? Bởi vì trong khoảnh khắc đó, bạn sẽ hiểu thế nào là liều và thế nào là trái tim.